Có những người cả cuộc đời là một chuỗi dài những lần gục ngã. Từ khi còn nhỏ, họ đã sớm nếm trải cảm giác mất mát, thiếu thốn tình thương, thiếu bàn tay che chở. Lớn lên, tình yêu đến rồi, đi như cơn gió. Sự nghiệp mãi cứ bấp bênh, tiền bạc chưa kịp nở đã tàn. Họ cố gắng rất nhiều, cầu nguyện rất nhiều, làm việc chăm chỉ, nhưng mọi thứ vẫn không như ý. Người ngoài nhìn vào, bảo là số khổ, kém may. Nhưng sâu xa hơn, có một điều mà không phải ai cũng nhìn thấy. Nghiệp đang lặng lẽ chi phối cuộc đời họ, từng chút một. Bạn có bao giờ cảm thấy như thể cả thế giới đang quay lưng lại với mình? Có bao giờ bạn tự hỏi, tôi đã làm gì sai để phải gánh lấy những điều này? Hãy dừng lại, không phải bạn kém cỏi, cũng không phải cuộc đời bất công, mà có thể bạn đang gánh một nghiệp lực sâu dày từ đời trước, hoặc từ chính những lựa chọn vô minh trong kiếp này. Người mang nghiệp nặng thường không chỉ gặp khó trong một khía cạnh, mà là trong tất cả: tình cảm, gia đình, công việc, sức khỏe, nội tâm. Họ sống một đời đầy hoài nghi, mỏi mệt và luôn trăn trở, không biết làm thế nào để thoát ra. Nhưng điều quan trọng là nghiệp không phải là án tự. Nghiệp giống như một bóng tối, và chỉ cần một ngọn đèn hiểu biết, bạn sẽ thấy lối đi. Không phải để trốn chạy, mà để buông xả và từ từ chuyển hóa. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhìn lại 5 dấu hiệu rõ ràng nhất của người mang nghiệp nặng. Nếu bạn thấy mình trong bất kỳ điều nào trong đó, đừng hoảng sợ, cũng đừng đổ lỗi. Bởi hiểu được nghiệp là bước đầu tiên để giải nghiệp, và hiểu mình là bước đầu tiên để cứu lấy chính mình khỏi vòng luân hồi đau khổ. Hãy lắng nghe thật sâu, thật tĩnh, vì biết đâu video này là cơ duyên để bạn bước sang một chương mới của đời mình, chương của bình an, buông bỏ và tự do nội tâm. Một là tâm thường loạn động, ít khi được yên. Có những ngày ta thấy mình như đang sống giữa một cơn giông lặng lẽ. Không phải là bão ngoài trời, mà là bão trong lòng. Người đối diện có thể nhìn thấy nụ cười trên môi ta, thấy ta vẫn đi làm, vẫn ăn nói bình thường, vẫn hòa nhập vào nhịp sống như bao người khác. Nhưng chỉ có ta mới biết bên trong mình là một thế giới đang vỡ vụn. Người mang nghiệp nặng không phải lúc nào cũng khổ sở vì hoàn cảnh bên ngoài. Nhiều khi chính cái tâm không yên mới là gánh nặng lớn nhất. Nó khiến ta mệt hơn cả những gì ta đang chịu đựng. Nó làm ta mất ngủ, khó thở và chẳng còn thiết tha gì với cuộc sống. Dù bên ngoài không thiếu điều đáng để vui, tâm trí họ giống như mặt nước đã vỡ. Từng mảnh suy nghĩ văng ra khắp nơi. Mỗi mảnh là một nỗi lo, một ký ức đau buốt, một mối nghi ngờ, một sự bất an không thể gọi tên. Cứ thế, không khi nào tâm được lắng. Họ có thể ngồi giữa một ngôi chùa thanh tịnh, giữa thiên nhiên mát lành, hay bên người họ thương yêu nhất, nhưng trong lòng vẫn cuộn lên sóng. Người mang nghiệp nặng thường mang theo trong mình những vết thương vô hình từ kiếp trước, hoặc từ những năm tháng chưa đủ hiểu đời. Họ từng đau, từng chịu đựng, từng làm tổn thương ai đó, hoặc chính mình. Và tất cả những điều đó, dù không nhìn thấy, vẫn ở lại trong tầng sâu của tâm thức. Mỗi khi có biến cố nhỏ xảy ra, nghiệp cũ thức dậy, kéo theo tâm loạn động. Giống như một hồ nước bị khuấy lên, bùn đáy trồi lên. Dù bề mặt có cố giữ vẻ bình yên, cũng không che giấu được sự đục ngầu bên dưới. Ta sẽ thấy những người ấy thường rất nhạy cảm. Họ dễ tổn thương, dễ nghi ngờ, dễ dao động. Họ muốn được yêu, nhưng lại sợ bị bỏ rơi. Họ muốn yên ổn, nhưng lại luôn sống trong bất an. Họ muốn tin vào điều tốt đẹp, nhưng lại thường chỉ nhìn thấy điều tồi tệ. Đó không phải vì họ yếu đuối, mà vì tâm họ đã mang quá nhiều gió bão từ những tháng năm chưa được chữa lành. Càng muốn yên ổn, lòng họ càng xáo động. Càng muốn yêu thương, họ càng sợ mất mát. Càng muốn buông bỏ, lại càng bị níu kéo bởi chính nội tâm của mình. Đó là vòng lặp của một tâm chưa định. Và đó cũng là một biểu hiện rõ ràng của nghiệp đang hiện hành. Nghiệp không chỉ là những gì xảy đến, mà còn là cách ta phản ứng với điều đó. Một người có nội lực vững vàng, tâm định, sẽ đối diện với nghịch cảnh bằng sự điềm tĩnh, bằng trí tuệ. Nhưng người mang nghiệp nặng, dù chỉ là một chuyện nhỏ, cũng đủ khiến lòng họ dậy sóng. Họ không thể kiểm soát được dòng suy nghĩ của mình. Họ cố gắng buông bỏ,
Nhưng càng cố, càng chấp, càng muốn quên, lại càng nhớ, càng muốn yên, lại càng bị cuốn vào vòng xoáy vô hình của tâm thức. Có người nói, tôi không biết vì sao mình luôn lo âu, luôn bất an. Tôi đi chùa, tụng kinh, niệm Phật, tôi học thiền, học buông, nhưng sao tâm vẫn loạn? Câu trả lời nằm ở một chữ: nghiệp. Khi nghiệp chưa chuyển, thì dù bạn có ngồi yên cả ngày, trong lòng vẫn đầy biến động. Nhưng cũng đừng tuyệt vọng, bởi nghiệp là kết quả của những hành động trong quá khứ, và cũng có thể chuyển hóa bằng những hành động trong hiện tại. Nếu bạn đang thấy mình sống với một nội tâm nhiều biến động, hãy bắt đầu từ một điều nhỏ: ý thức được rằng tâm mình đang loạn động. Chỉ cần biết được điều đó, bạn đã bước được bước đầu tiên trên con đường chuyển hóa. Đừng vội ép mình phải ngay lập tức yên. Cũng đừng trách bản thân vì không đủ bình an. Hãy để lòng mình được thở. Hãy để nước đục được lắng. Và rồi, từng chút một, từng ngày một, ánh sáng của hiểu biết, của tình thương, của buông xả sẽ dẫn bạn ra khỏi vòng quay của nghiệp lực. Hãy đi dạo trong tĩnh lặng. Hãy nghe một bản nhạc nhẹ. Hãy ngồi xuống, nhìn lại mình, không phán xét. Bởi vì ngay cả khi tâm bạn đang loạn động nhất, bạn vẫn có thể bắt đầu lại. Không ai sinh ra đã có một nội tâm an định, nhưng ai cũng có khả năng tu dưỡng để tâm mình trở nên yên, dù phải mất rất nhiều thời gian. Và khi tâm yên, đời cũng sẽ yên. Không phải vì sóng gió biến mất, mà vì bạn đã không còn để sóng gió cuốn mình đi. Hay là hay gặp người làm tổn thương mình. Có những người cả đời dường như chỉ toàn gặp chuyện đau lòng. Yêu ai cũng không trọn vẹn, tin ai cũng một lần bị phụ. Hết lần này đến lần khác, vết thương chồng chất lên nhau, như thể họ sinh ra chỉ để gánh lấy đau khổ của những mối quan hệ. Họ không hiểu tại sao. Mình có làm gì sai, mình có xấu đâu, mình có tệ bạc với ai đâu, nhưng sao người mình yêu lại quay lưng? Sao người mình giúp đỡ lại là người hại mình? Sao cứ đi đâu cũng gặp phải kẻ giả dối, độc miệng, dối lòng. Người ta bảo họ khờ dại, quá tin người, nhưng bản thân họ hiểu rõ. Họ không tin một cách mù quáng, họ chỉ tin vào điều tử tế, dù là lần cuối. Và thế là hết lần này đến lần khác, những niềm tin ấy vỡ tan như thủy tinh dưới chân người vô tâm. Người mang nghiệp nặng thường thu hút những linh hồn tổn thương, bởi bên trong chính họ cũng đang là một vùng đất chưa lành. Họ cứ yêu những người không thể yêu họ trọn vẹn, cứ đeo đuổi những mối quan hệ chỉ toàn điều kiện, kiểm soát và chiếm hữu. Họ biết rõ điều đó sai, điều đó đau, nhưng vẫn không buông được. Như thể có một sức mạnh vô hình nào đó cứ kéo họ quay trở lại cái vòng lặp của yêu, tổn thương, chờ đợi, thất vọng, rồi lại yêu. Đó không phải là ngẫu nhiên, đó là nghiệp. Nghiệp không phải là sự trừng phạt, nghiệp là sự phản chiếu. Bạn từng gieo gì trong quá khứ, không phải chỉ ở kiếp này mà có thể từ những kiếp rất xa xôi, thì bây giờ bạn sẽ gặp lại cái hình bóng của chính mình qua những con người tổn thương bạn. Có thể ngày trước bạn từng là người bỏ rơi ai đó khi họ yêu bạn chân thành. Có thể bạn từng gieo nỗi hoài nghi, đổ vỡ hoặc sự bất công lên người khác. Và giờ đây, cuộc đời đưa đến cho bạn những mối quan hệ đứt gãy, không để trừng phạt bạn, mà để bạn cảm nhận trọn vẹn những điều bạn từng không hiểu. Người từng bị phản bội mới hiểu sâu thế nào là lòng tin. Người từng bị bỏ rơi mới hiểu thế nào là cô đơn. Người từng bị nói dối mới thấm được giá trị của sự chân thành. Và rồi, bạn bắt đầu thay đổi. Bạn biết yêu thương một cách tỉnh thức hơn. Bạn biết đặt giới hạn. Bạn biết không phải cứ yêu ai là dâng hết lòng. Bạn học cách không tìm người đúng, mà trở thành người đúng trước. Nghiệp đang dạy bạn lớn lên qua đau đớn. Nghiệp đang thanh lọc trái tim bạn bằng những lần vỡ vụn. Có thể bạn vẫn sẽ gặp người làm bạn đau, nhưng sau mỗi lần như vậy, bạn sẽ không còn là người như cũ. Bạn không trả thù, không oán hận, không tìm cách khiến họ đau lại, mà bạn buông. Bạn đứng lên. Bạn không làm tổn thương ai nữa, kể cả chính mình. Đó là lúc nghiệp cũ được hóa giải. Đó là lúc vòng lặp khổ đau dừng lại. Bởi vì một khi bạn đủ sáng suốt để không trách người làm bạn tổn thương, mà nhìn vào bên trong để hỏi rằng mối quan hệ này đến để dạy tôi điều gì,
thì bạn đang bước ra khỏi cái vai nạn nhân và trở thành một người học đạo sống giữa đời. Đừng tuyệt vọng nếu người thân của bạn quay lưng khi bạn cần nhất. Hãy coi đó là một hóa thân của nghiệp đến để giúp bạn chuyển hóa chính mình. Không có ai bước qua đời bạn mà không để lại điều gì. Ngay cả những kẻ làm bạn đau nhất cũng để lại cho bạn bài học quý nhất. Đó là yêu nhưng đừng đánh mất mình, giúp nhưng đừng để người khác giẫm đạp lên lòng tốt, tin nhưng hãy giữ lại một phần tỉnh thức. Và sau tất cả, khi bạn đủ mạnh mẽ để không chạy theo ai nữa, bạn sẽ gặp người không để bạn phải chạy theo. Khi bạn không còn nhún mình để được yêu, bạn sẽ chạm vào một tình yêu không khiến bạn đau. Đó là phần thưởng sau khi bạn bước qua nghiệp bằng sự hiểu biết và lòng yêu thương, không phải dành cho người khác mà dành cho chính bạn. 3 là gặp nhiều trắc trở trong công việc, tài lộc. Phải chăng tiền bạc không yêu bạn? Có những người cả đời không lười biếng một ngày nào, nhưng lúc nào cũng thiếu thốn. Cũng cùng một nghề, cùng một thị trường, cùng một cố gắng mà người khác thành công, còn họ thì cứ như đang bước đi trên con đường gập ghềnh, vừa đi vừa bị gió quật, vừa gượng đứng lên lại ngã tiếp. Tiền đến rồi lại đi, cơ hội đến tưởng chạm tay thì lại vụt mất. Nhiều khi họ tự hỏi, có phải mình kém tài, hay mình không may, hay do trời bạc đãi? Nhưng có khi không phải là do trời, cũng không phải do người khác giỏi hơn, mà là nghiệp âm thầm ngăn cản bước chân tài lộc tìm đến họ. Nghiệp trong công việc không chỉ là kết quả của những hành động xấu ta từng làm, mà đôi khi nó là sự rối loạn từ bên trong tâm trí ta. Một người dù giỏi đến đâu, nếu trong lòng luôn chứa đầy lo sợ, hoài nghi, đố kỵ hay sân si, thì cái năng lượng họ phát ra cũng không thể nào mở ra những cánh cửa tốt đẹp. Nghiệp tài lộc không chỉ là cái xui do kiếp trước gieo, mà là cái rối từ nội tâm hiện tại. Người mang nghiệp tài vận thường có một đặc điểm: không tin mình xứng đáng có tiền. Họ không dám nhận, không dám mơ lớn, không dám yêu cầu xứng đáng với công sức mình bỏ ra. Họ hay trì hoãn, hay sợ thất bại, hay tự ti. Và họ hay tin rằng mình sinh ra để chịu nghèo. Tâm như vậy thì dù có cơ hội tới cửa cũng không biết nắm lấy. Dù có quý nhân giúp đỡ cũng không đủ mở lòng để đón nhận. Tài lộc đến từ phước, nhưng phước đến từ tâm. Khi bạn sống chân thành, giữ đạo làm người, buông bỏ lòng tham không đúng chỗ, không đạp người khác để bước lên, thì dù hiện tại bạn chưa giàu, bạn cũng đang gieo những hạt mầm cho sự ổn định lâu dài. Còn nếu bạn sống với tâm tính bất an, so đo, lúc nào cũng thấy mình thiếu, thì dù tiền có đến cũng khó mà giữ được lâu. Cuộc đời kỳ lạ lắm. Có người không thông minh gì đặc biệt, nhưng lúc nào cũng gặp hên. Có người giỏi giang từng ly từng tí, nhưng cứ làm là đổ. Bởi vì cuộc chơi này không chỉ tính bằng tài năng, mà tính bằng tâm lượng. Người có tâm lượng lớn, dám giúp người, dám chịu thiệt, dám tin vào điều tốt, thì dù bắt đầu muộn, đường dài vẫn rộng. Còn người chỉ biết vun vén cho bản thân, chỉ mong làm ít mà được nhiều, thì đến cuối cùng lại hoài công lặng lẽ. Nghiệp tài lộc đến không phải để làm bạn khổ mãi mãi, mà là để thử xem bạn có dám chỉnh lại bên trong mình không. Bạn có dám sống có đạo, bạn có dám buông sân si, bỏ lòng đố kỵ, ngừng trách đời để bắt đầu làm từ những việc nhỏ với sự tỉnh thức và tử tế. Và một điều kỳ diệu xảy ra khi bạn bắt đầu chuyển tâm. Những người bạn từng ganh ghét, bạn bắt đầu chúc họ thành công. Những lần thất bại, bạn không còn oán thán mà xem như bài học. Những khoản tiền mất đi, bạn không tiếc nữa, vì bạn tin nếu không giữ được tiền thì giữ được tâm thanh là đã quý hơn gấp bội. Rồi dần dần phước bắt đầu tìm đến, không ồn ào, không náo nhiệt, nhưng đủ để bạn cảm thấy mình đang bước ra khỏi cái vòng lặp có rồi mất, cố rồi vẫn trắng tay. Đó là lúc bạn đang chuyển hóa nghiệp tài vận. Không phải làm phép, không phải tìm thầy bói, mà chỉ cần quay vào bên trong, dọn dẹp những cặn bã tâm thức lâu nay tích tụ. Từ đó, việc thuận hơn, người hợp hơn, cơ hội mở ra. Và bạn nhận ra, tài lộc không ở ngoài mà nằm trong chính cách bạn sống mỗi ngày. 4 là dễ tổn thương, nhạy cảm thái quá
khi bạn là chiếc ly đầy cảm xúc, chỉ cần một giọt cũng làm tràn. Có những người không cần ai nói nặng, chỉ một ánh nhìn lơ đãng cũng khiến họ thấy mình không được yêu. Chỉ một dòng tin nhắn cụt ngủn, họ đã nghĩ đối phương ghét mình. Chỉ một lần bị từ chối, họ liền cảm thấy bản thân vô dụng. Người ngoài nhìn vào có thể bảo sao mà yếu lòng thế, nhưng họ không hiểu rằng đó không phải sự yếu đuối, mà là một tấm gương cảm xúc bị nứt, dễ vỡ đến mức chính chủ nhân của nó cũng không biết làm sao để hàn gắn. Người mang nghiệp cảm xúc thường đồng cảm quá sâu với những điều không cần thiết và tự làm tổn thương mình bằng chính những kịch bản trong đầu. Họ không cần ai làm đau, họ đã đủ đau chỉ bởi nhớ lại những điều từng xảy ra. Một câu nói cũ, một người cũ, một tổn thương cũ cũng đủ kéo họ rơi vào lặng im đầy nước mắt trong đêm. Tâm họ như tấm vải mỏng manh, ai lướt qua cũng để lại một vết nhăn. Họ nhạy cảm với nỗi buồn, nhạy cảm với cô đơn, nhạy cảm với cả những khoảnh khắc lẽ ra nên vui, nhưng rồi cũng biến thành nỗi buốt giá không tên. Tại sao lại như vậy? Vì họ đang gánh một khối cảm xúc chưa được chữa lành từ nhiều kiếp sống. Đó có thể là nỗi đau bị bỏ rơi từ tiền kiếp, là cảm giác tội lỗi chưa được giải tỏa, là những dằn vặt oan khiên, bi thương chưa được hóa giải. Chúng không biến mất, chỉ tạm ẩn sâu trong tiềm thức và tiếp tục sống trong hình hài cảm xúc hiện tại. Người có nghiệp cảm xúc thường không dễ tin người, nhưng khi đã tin thì lại trao cả trái tim. Và khi bị phản bội, họ không chỉ đau vì mất đi một người, mà như mất đi một phần chính mình. Họ rất dễ yêu, nhưng lại càng dễ mất niềm tin. Họ rất khát khao được hiểu, nhưng lại sợ bị hiểu sai. Và họ hay sống trong mâu thuẫn, muốn được gần ai đó, nhưng cũng muốn chạy trốn khi cảm thấy bị tổn thương. Có thể trong đời này, họ là người trầm tính, ít nói, sống nội tâm, nhưng trong thế giới bên trong là một cơn bão cảm xúc không ngừng cuộn xoáy. Một tiếng thở dài của người thân cũng đủ khiến họ thao thức cả đêm. Một lời nói vô ý cũng khiến họ im lặng suốt nhiều ngày. Và bạn biết không, người mang nghiệp cảm xúc không cần ai cứu họ. Điều họ cần là được nhìn thấy, được thấu hiểu và được cho phép được buông. Buông kỳ vọng, buông tự trách, buông việc ôm quá nhiều cảm xúc không phải của mình. Họ cần học cách không gánh cả nỗi buồn của người khác, không tự đặt mình vào vai người cứu rỗi, không cần cố gắng làm hài lòng tất cả để rồi cuối cùng đánh mất bản thân. Sự nhạy cảm là một món quà, nhưng nếu không biết cách sử dụng, nó sẽ trở thành lời nguyền khiến bạn kiệt sức. Nếu bạn thấy mình trong những dòng này, hãy ngồi lại một mình, nhẹ nhàng hỏi chính mình đang ôm những cảm xúc gì không thuộc về hiện tại? Mình có đang trừng phạt bản thân vì lỗi lầm đã qua? Mình có đang đòi hỏi quá nhiều ở người khác, trong khi chính mình cũng chưa biết cách yêu mình? Sự chữa lành bắt đầu từ việc nhìn lại mà không phán xét, nhận ra mà không tự trách và chấp nhận mà không bỏ cuộc. Hãy học cách cho phép mình mềm yếu mà không xấu hổ, buồn mà không cần giải thích và cảm thấy đủ đầy, ngay cả khi không có ai ở bên. Bạn không sai vì nhạy cảm. Bạn chỉ cần dừng việc tự làm đau mình vì những điều người khác không hề cố ý. Người mang nghiệp cảm xúc không phải là người bất hạnh, mà là người có cơ hội nhìn sâu hơn vào đời sống nội tâm để chạm đến một sự hiểu biết vượt khỏi bề mặt. Họ không sinh ra để làm nạn nhân. Họ sinh ra để học cách yêu chính mình giữa một thế giới không ngừng đổi thay. Và rồi một ngày, khi họ không còn trách người làm tổn thương, khi họ biết nói không sao với những lời lẽ vô tình, và khi họ biết ôm lấy trái tim mình dù đang vỡ vụn, đó là lúc nghiệp cảm xúc bắt đầu được gỡ bỏ. Đó là lúc họ thực sự được tự do từ bên trong. 5 là hay mơ thấy ác mộng, linh cảm xấu khi tâm bạn đang gọi bạn quay về. Có những đêm bạn thức dậy giữa cơn mơ ướt đẫm mồ hôi, tim đập dồn dập, cổ họng khô khốc, nước mắt chưa kịp rơi xuống gối. Bạn vừa thấy mình bị rượt đuổi, đang chạy mãi không có lối thoát, hoặc thấy mình rơi vào vực thẳm, lạnh lẽo và tối đen như chính nỗi sợ thầm kín chưa từng gọi tên. Có khi lại thấy một người thân đã mất về trong giấc mơ, lặng lẽ nhìn bạn, không nói gì. Và bạn tỉnh dậy với một nỗi hoang mang âm ỉ, kéo dài cả ngày,
không biết nên bắt đầu một buổi sáng ra sao. Cảm giác ấy không phải ai cũng từng trải qua, nhưng với người mang nghiệp nặng, đặc biệt là nghiệp tâm linh và nghiệp cảm xúc tích tụ từ nhiều kiếp, thì những giấc mơ ấy không đơn thuần là ảo giác. Chúng là tín hiệu của một vùng sâu trong tiềm thức, nơi những mảnh ghép chưa trọn vẹn của linh hồn bạn vẫn đang run rẩy tìm đường được chữa lành. Là những ký ức xưa cũ, đau thương, bất lực, chưa được giải tỏa đang tìm cách hiện về dưới lớp màn đêm để nhắn nhủ bạn đã đến lúc phải đối diện, không thể tiếp tục chối bỏ. Không phải ai cũng có linh cảm, nhưng với bạn, người hay cảm thấy chuyện gì đó sắp xảy ra, dù là tốt hay xấu, thì sự thật là trực giác của bạn rất mạnh. Bạn cảm nhận được năng lượng từ ánh mắt người đối diện. Bạn thấy bất an trước khi điều gì đó xảy ra. Bạn đoán đúng tâm trạng của ai đó chỉ bằng vài dòng tin nhắn. Bạn bước vào một căn phòng và biết nơi ấy từng có đau buồn, và tất cả những điều ấy khiến bạn sợ. Bạn thấy mình khác người, thấy mệt mỏi khi biết nhiều quá, thấy chới với vì không biết làm gì với những cảm giác này. Nhưng đừng vội từ chối hay ghét bỏ khả năng đó, vì linh cảm mạnh là dấu hiệu của một tâm thức đã từng trải qua nhiều kiếp luân hồi, từng chứng kiến nhiều biến cố, từng chịu nhiều tổn thương, và đang mang trong mình một tần số rung động sâu hơn người bình thường. Càng nhạy càng cần học cách tỉnh, càng biết nhiều càng cần học cách quay về bên trong để không bị cuốn trôi. Những cơn ác mộng, những linh cảm xấu không phải để dọa nạt bạn, mà để đánh thức bạn khỏi sự buông xuôi, khỏi trạng thái sống mơ hồ. Chúng thì thầm với bạn rằng đừng chạy nữa, đừng giấu nữa. Hãy quay lại và nhìn thật sâu vào những điều bạn đã cố quên. Khi bạn mơ thấy mình bị rượt đuổi, rất có thể bạn đang chạy khỏi một phần con người thật của mình. Khi bạn mơ thấy người thân mất, có thể bạn đang sống trong nỗi sợ mất mát chưa được chữa lành. Khi bạn linh cảm điều gì xấu sẽ đến, có thể là trực giác của bạn đang mượn thời gian để đưa ra lời cảnh báo mà tâm bạn chưa đủ yên để hiểu. Nhưng cũng đừng vì thế mà hoảng loạn. Nỗi sợ không cứu được bạn. Chỉ có sự tỉnh thức quay vào trong và học cách tu sửa tâm mới khiến bạn dần thoát khỏi ảnh hưởng của những tín hiệu ấy. Bạn không thể trốn khỏi giấc mơ, nhưng bạn có thể học cách bước vào nó như một người thắp đèn soi đường, thay vì bị dắt đi bởi bóng tối. Bạn không thể ngăn linh cảm xuất hiện, nhưng bạn có thể rèn luyện nội tâm đủ vững để không bị cảm xúc đó nuốt chửng. Cách tốt nhất để làm điều đó không phải là tìm người xem bói, không phải là cố giải mã từng giấc mơ, mà là quay lại tu tập, quay về thanh lọc tâm. Tập thiền tĩnh lặng mỗi ngày, tập thở sâu để trở lại hiện tại, tập buông bỏ những lo âu, ganh ghét, dằn vặt để tâm bạn dần trở về trạng thái trong suốt như mặt hồ buổi sớm. Vì khi tâm yên, mộng sẽ yên. Khi lòng tĩnh, linh cảm sẽ dẫn lối thay vì dọa nạt. Và khi bạn sống có chánh niệm, nghiệp dần tan, phước bắt đầu sinh. Bạn không đơn độc, bạn không lạ hay khác người. Bạn chỉ đang được gọi trở về bởi một phần thiêng liêng trong chính mình. Hãy nghe lời gọi ấy bằng cả sự dịu dàng, vì đó là bước đầu tiên để ánh sáng bắt đầu soi rọi lại bên trong bạn. Nếu bạn có một hoặc cả 5 dấu hiệu đã nói, xin đừng sợ. Bạn không phải người bất hạnh, cũng không phải bị cuộc đời trừng phạt. Bạn chỉ đang được gọi dậy. Một lời gọi âm thầm từ sâu trong tầng tầng lớp nhân duyên tiền kiếp, gọi bạn thức tỉnh giữa cơn mê dài của phiền não, gọi bạn buông những gánh nặng đã đeo quá lâu, gọi bạn trở về để bắt đầu lại với một trái tim nhẹ hơn, sáng hơn, từ bi hơn. Chúng ta ai cũng từng vô minh, từng gây tạo, từng mắc nợ, từng sai đường. Không ai sống trên đời mà không mang nghiệp, chỉ khác là bạn đang bắt đầu nhìn thấy nó, còn người khác thì chưa. Và đó là một phước báu đầu tiên. Bạn có thể đau, nhưng bạn đã biết mình đau. Bạn có thể lạc lối, nhưng bạn đang tìm đường quay về. Đó không phải sự kết thúc, mà là khởi đầu của một hành trình chuyển hóa. Hãy sống chậm lại. Hãy tập lắng nghe tâm mình, dù nó đang hỗn loạn. Hãy tập tha thứ cho chính mình, dù bạn từng vấp ngã. Và hãy tin rằng mỗi ngày bạn tu sửa là mỗi ngày nghiệp được gỡ dần như mây tan dần theo gió. Phước lành sẽ đến khi bạn dám thay đổi.
và nghiệp sẽ tan khi bạn đủ tịnh. Bạn không cần phải hoàn hảo ngay, chỉ cần mỗi ngày bạn biết quay về với hơi thở, biết gieo một điều lành, biết nở một nụ cười, biết tha cho một người từng làm mình tổn thương. Tất cả những điều nhỏ đó chính là ngọn nến lặng lẽ đang thắp sáng nghiệp thức trong bạn. Và bạn sẽ thấy không ai cần cứu bạn, chỉ cần bạn đủ dũng cảm để tự cứu mình bằng chánh niệm, bằng yêu thương, bằng lòng từ bi, không phân biệt. Đừng trốn tránh nghiệp, hãy chuyển hóa nó, vì nghiệp cũng là một vị thầy đến để giúp bạn trở về chính mình.